xin chào tất cả mọi người. Cũng khá là lâu rồi thì mình mới quay trở lại. Những ngày vừa qua mình đã dành nhiều thời gian hơn cho việc chăm sóc bản thân, dọn dẹp nhà cửa, cũng như là cải thiện những mặt chưa tốt của mình. Cho nên là ngày hôm nay mình quyết định sẽ quay một video để cho mọi người xem là mình đã và đang chăm sóc bản thân mình như thế nào, với hy vọng là tất cả chúng ta sẽ yêu quý, trân trọng và tự tin hơn với chính bản thân mình nha. Goku Egao. Từ lúc mà mình tan làm về đến nhà đến bây giờ là đã hơn 3 tiếng rồi mọi người, nhưng mà mình vẫn chưa tẩy trang, chưa làm một cái gì hết. Dạo gần đây á, mình có một thói quen xấu, đó là khi mà vừa về đến nhà là mình sẽ ngay lập tức leo lên giường đắp 3 cái chăn lên người, tại vì trời bên này bây giờ đang rất là lạnh. Một lời cảnh tỉnh và một lời nhắc nhở chung đến tất cả mọi người, đó là kể cả mình có lười hay là trời có lạnh hay là có như thế nào đi nữa thì nhất định cũng hãy tẩy trang, rửa mặt, skincare trước khi đi ngủ nha. Mình thì mình sẽ chăm sóc cả da mặt với da body luôn. Mình sẽ cho mọi người xem là dạo gần đây mình đã vượt qua cơn lười, vượt qua cơn lạnh để mà vẫn giữ vững tinh thần làm đẹp như thế nào. Mình dùng tới 2 loại tẩy trang lận, một cái là tẩy trang riêng cho mắt của mình, và một cái là như trước giờ mình vẫn hay xài của Nivea từ cái hồi mà mới làm YouTube cho tới bây giờ luôn. Vì mình trang điểm mỗi ngày luôn cho nên việc tẩy trang rửa mặt mình phải làm thiệt là kỹ. Cũng như là mình đã giữ thói quen dùng máy rửa mặt mỗi ngày để đảm bảo là da mặt mình sạch sẽ, thông thoáng, không có bị mụn ẩn. Mình dành hẳn riêng một ngăn tủ trong tủ lạnh cho các em mặt nạ của mình. Để nghĩ xem là ngày hôm nay sẽ đắp cái gì đây. Việc mà nghĩ xem hôm nay đắp mặt nạ gì cũng khá là vui á mọi người. Sau khi rửa mặt xong thì mình sẽ đắp mặt nạ luôn. Không biết là mọi người ở Việt Nam á có thường đi spa, đi làm đẹp không? Ở bên Nhật này mình rất là muốn đi spa, chăm sóc da, nhưng mà điều kiện kinh tế không cho phép. Tại vì mỗi lần mà đi spa ở Nhật rất là đắt cực kỳ luôn. Đắp mặt nạ mình tưởng tượng như là mình đang ở spa cao cấp tại nhà, vừa có chiếu đèn nè, công nghệ chiếu đèn nè, thấy giống trong spa không? Còn có thêm sóng âm, T-Sonic nè, rồi chế độ làm nóng, làm lạnh. Nói chung là tất cả những cái công nghệ này thì nó tích hợp giống như là một spa thu nhỏ vào trong em máy này. Đó. Thì mình tự làm ở nhà thôi, tiết kiệm chi phí, đầu tư một lần cho nó đáng. Đó, mình xài được lâu dài, xong rồi chuyển qua đèn màu xanh lá. Riết rồi mà mình thuộc mấy đèn này nó có công dụng gì luôn á. Màu đỏ là chống lão hóa, màu xanh lá là dưỡng trắng sáng da, màu xanh dương là trị mụn. Thêm cái nữa là mình có nguyên một bộ sưu tập mặt nạ ở nhà. Bữa nào thích cái nào mình xài đó. Mình sẽ ưu tiên những cái gì mà dễ làm tại nhà, mà công nghệ cao, chất lượng, hiệu quả. Rồi, ok, đó, nhanh gọn lẹ. Vậy là xong cái bước đắp mặt nạ của mình rồi. Tiếp theo thì mình sẽ tua nhanh qua thôi. Tại vì là quá quen thuộc, nói cũng quá nhiều rồi. Giờ cũng không hết biết nói gì, không biết nói gì nữa rồi. Như là cái này, đây đến bước lotion thì chỉ có một điều là mình đã dùng hết chai cũ rồi. Đây còn một tí ở đáy thì mình vét cái này cho hết thôi. Xong rồi mình chuẩn bị sẵn một chai mới rồi, để mà vừa hết là có xài liền luôn. Đây, em serum mình xài hyaluronic acid, có tác dụng giữ ẩm, cấp nước, cấp ẩm. Bạn nào mà da mụn á thì xài rất là tốt nha. Cái này là mình phải nói, tại vì khi mà mình bị mụn là mình đã bắt đầu dùng em này. Trời, mình cũng không nhớ là dùng từ khi nào luôn. Và đây là phải nói là cái lọ thứ, nói là lọ thứ gần 100 cũng không phải là quá đâu. Tại vì mình dùng nhiều lắm rồi, mấy năm trời ròng rã rồi, nên là giờ mà kêu đếm cũng không đếm được đâu. Đây, Mediheal. Cái này mình cũng mới vừa giới thiệu ở trong video gần đây nhất là video Get Ready With Me rồi, nên là cũng không có gì để nói nữa. Cứ chấm rồi thoa để là khi mọi người nhìn thấy mình như thế này thì
mọi người sẽ có động lực. Nếu như bạn nào đang lười, nằm lười và chưa muốn đi skincare thì nhìn thấy mình làm như thế này hãy bật dậy đi chăm sóc da ngay đi. Mọi người ơi, con gái tụi mình có được gì đâu, có được làn da nè, có được cái cơ thể nè để mà mình tự tin thôi, đúng không? Cho nên là mình phải dành thời gian ra để mà chăm sóc, để mà giữ gìn, để mà nâng niu nuông chiều. Mình không chiều mình thì còn muốn ai chiều mình nữa. Em này là em mà mình không thể nào thiếu dạo gần đây luôn. Lúc trước á thì đây mình dùng Vaseline, cũng là Vaseline nhưng mà là của Việt Nam, mình mua của Nhật để mà xem là có giống như cái loại mà mình xài không. Cái loại này mình xài từ năm cấp 3 rồi nè mọi người, từ năm học cấp 3 rồi. Từ bây giờ cứ hết thì mua được ở Nhật luôn. Tại vì em này dùng nó y hệt như em kia, mà giá cũng rất là rẻ thôi. Giá rẻ lắm, mình cũng không nhớ nhiêu nhưng mà rẻ. Đây, cái này mình sẽ lấy tay mình thoa thoa ở đây, xong rồi mình ấy lên môi mình. Ok, vậy là xong phần mặt của mình rồi. Còn một em nữa mà mình quên giới thiệu, đó là DHC Eyelash Tonic. Em này là serum dưỡng dài mi của nhà DHC. Cách đây mấy hôm mình đi ăn với Thảo Vi thì mọi người biết không, mi của Thảo Vi rất là đẹp, dài mà cong vuốt như thế này nè. Mi dưới cũng vậy mà mi trên cũng vậy luôn. Rồi cho mình xem hình trước với lại là sau khi xài á, là đúng hôm đó mình ra mình mua về luôn, mua về xài luôn. Thật ra thì mọi người thấy là mi trên của mình nó cũng cũng tạm được rồi, nhưng mà mi dưới của mình á thì nó hơi ngắn, cho nên là lúc mà chuốt mascara là không có nhìn thấy, khó thấy lắm. Còn mi dưới của Thảo Vi á, mọi người biết không, nó thấy rõ từng sợi luôn, nhìn rất là thích. Đó, cho nên dạo này mình rất là siêng xài serum dưỡng mi này. Ok, đây là da mặt của mình sau khi mình đã skincare xong hết vào mỗi buổi tối. Đó, nhìn nó khác hẳn so với cái lúc mà mình không làm gì hết, mình không chăm sóc. Và như mọi người thấy thì ở đây mình có một vết thâm, nó là cái vết sẹo thâm khi mà mình bị tai nạn hồi hôm trước á. Mình đang dùng cái tuyếp trị sẹo này, chị sẹo Kobayashi của Nhật, để mà mình thoa vào em nó mỗi buổi tối, với hy vọng là một thời gian nữa thì nó sẽ mờ đi hoặc là nó sẽ hết. Từ khoảng 2 tháng dạo gần đây mình rất là chú trọng đến da body của mình. Tại vì tự dưng một ngày nọ khi mà mình theo dõi những cái chị mà mình thích ở trên mạng xã hội á, thì mình thấy da của mấy chị đó siêu đẹp luôn. Mình nhìn lại thì mình đã bỏ bê cái da body của mình quá là lâu rồi. Da chân của mình lúc trước, tại vì mình có bao giờ quay chân lên cho mọi người xem đâu mà mọi người biết được, nó đóng vảy á, nó giống như là đóng vảy á mọi người. Nó khô mà nó xấu khủng khiếp luôn. 2 tháng dạo gần đây là mình bắt đầu vào cái công cuộc là tân trang lại cái da body của mình, và bây giờ thì mình khá là hài lòng một chút xíu về cái việc mà chăm sóc da body của mình rồi. Đầu tiên là đây, em dầu này, đây là dầu Bioi. Em này có công dụng là dưỡng ẩm và đặc biệt là trị rạn da. Bạn nào mà bị rạn da vùng đùi, vùng mông, da vùng bụng hay gì đó thì mọi người có thể mua em này. Mùi dễ chịu lắm. Mình sẽ cho ra tay như thế này nè. Đó, xong rồi mình thoa lên cái vùng da bị rạn của mình thôi. Mình sẽ đến cái này là chai xịt trị mụn lưng, nhưng mà mình xịt vào lưng của mình với lại là hai cái cánh tay của mình đang bị viêm lỗ chân lông á. Thường thì mình sẽ dỡ cái này, dỡ cái áo của mình lên để mà mình xịt. Mình biết rồi, mình sẽ đưa như thế này chắc là được. Đây, đó, chai xịt rất là tiện. Tại vì sao? Tại vì khi mà dùng cho vùng lưng á, nếu như mà dùng kem thoa á, thì mình sẽ cứ phải như thế này nè, nó vướng với lại là nó khó. Còn mà dùng dạng xịt á, nó phun sương khắp nơi á, khắp nơi. Tiếp theo á là lúc nãy mình đã bôi rồi, đây là tuyếp trị viêm lỗ chân lông của Nhật. Mình dùng đây là tuyếp thứ mấy rồi ta, thứ 2 hay thứ 3 gì đó. Và có một cái điều như thế này, thật ra những cái vấn đề trên da của mình, ví dụ như là rạn da hay là viêm lỗ chân lông á, mình nghĩ là nó sẽ mất khá nhiều thời gian để mà có một cái tiến triển hay là một cái sự thay đổi nào đó. Mình phải cho những sản phẩm này có thời gian để mà nó phát huy công dụng của nó, chứ mình không có yêu cầu là
mình xài hết một lọ bé bé như thế này, hay là xài hết một tuyết như thế này thì mình phải thấy hiệu quả ngay, hoặc là hết ngay, thì mình không có kỳ vọng nhiều như vậy. Mình chỉ dùng để mà mình có cảm giác là mình đang khắc phục nó. Còn mà nếu như mà dùng bao lâu để mà hết á, thì kể cả bản thân mình cũng không biết được. Mình phải cho sản phẩm có cơ hội được phát huy tác dụng nha mọi người. Qua kem dưỡng trắng da, và kem dưỡng da đây là bước mà mình thích nhất dạo gần đây luôn á. Trời ơi, mình thích kiểu mỗi lần mà mình thoa là mình phấn khích lắm, tại vì là có cảm giác như là mình đang chăm sóc làn da của mình, và sau này nó sẽ được giống như là những gì mà mình mong đợi hết đó. Đầu tiên là về cái em này đi ha. Nói về em này thì đây là hũ đầu tiên của mình, và mọi người xem nè, mình đã dùng đến đây rồi, và mình đã chuẩn bị sẵn một hũ mới tinh như thế này, để mà khi mà vừa hết là có thay luôn. Đó, mình là người như vậy, chứ mình không có kiểu là để cho nó hết rồi mình mới bắt đầu mua, thì mình sẽ rất là khó chịu trong cái khoảng thời gian mà mình phải đợi. Mình không thích chờ đợi đó. Thì đây, mình thoa em này mỗi ngày 2 lần. Một lần là sau khi tắm, và một lần là trước khi đi ngủ. Loại này là loại mới ra, nó là dòng YEX, thì là có thêm công dụng là dưỡng trắng nè, làm đều màu, với lại là trị những cái vùng da thâm sạm, và có thể dùng cho da mặt được luôn nha. Thì hôm nào mà mình lười á mọi người, với lại là mình gấp đi làm chẳng hạn, lúc mà mới tắm ra là đến giờ đi làm á, thì mình vẫn cố gắng là bôi em này lên da body, và bôi luôn lên da mặt cũng được luôn. Kinh nghiệm của mình khi mà thoa kem dưỡng da, dưỡng trắng da hay là như thế nào đó, thì mọi người nên mặc đồ dài tay để mà kem phát huy tác dụng. Thoa kem này sướng lắm mọi người, nên là mọi người đừng có lười nha. Lười mình hãy nghĩ đến cái lúc mà mình trắng, mình đẹp, mình mịn, da mình mịn đó, nghĩ đến mấy lúc đó đó thì mình sẽ bật dậy để mà đi thoa kem liền. Như mọi người cũng biết thì bây giờ ở Nhật đang là mùa đông, trời lạnh lắm, cho nên là mình rất hạn chế tắm vào ban đêm, mà thông thường thì mình sẽ chỉ tắm vào ban ngày thôi. Bây giờ là mình vừa mới tắm ra, sấy tóc xong xuôi hết, thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người cách chăm sóc bản thân của mình khi mà mình đi tắm, cũng như là sau khi tắm ra hàng ngày. Xin lỗi mọi người là mình mới vừa xài xong nó vẫn còn bị ướt. Em này là đồ wax lông, đồ cạo lông của mình. Nếu như bạn nào là một tín đồ của việc wax lông thì chắc chắn là phải thử và phải dùng qua em này. Tại vì ở phần đầu dao cạo á, có cái phần kem này nè mọi người. Phần kem cạo này nó sẽ giúp cho mình khi mà wax, khi mà cạo lông á, sẽ không có tổn thương đến da, cũng như là khi mà mình lướt em á trên da, mình không có cảm giác là mình đang cạo, mình không có cảm giác là cái lưỡi dao đang chạm vào trực tiếp vào da của mình. Và cái kem này thì mình đọc á, là còn có công dụng dưỡng ẩm, có vitamin E, vitamin B, rồi có lô hội này kia ở trong đây nữa, cho nên là nó sẽ vừa dưỡng vừa wax luôn. Nếu như mà mọi người đã wax lông tay lông chân rồi thì sẽ phải wax thường xuyên. Mình thì kiểu 3 ngày 3 ngày gì đó là mình sẽ wax một lần. Đó, bước đầu tiên của mình khi đi tắm là mình sẽ wax lông. Bước tiếp theo sẽ là tẩy tế bào chết. Thì cái việc tẩy tế bào chết này mình duy trì khoảng 3 đến 4 lần một tuần, mặc dù là mình nghe nói là chỉ cần khoảng 2 lần thôi là đã được rồi. Nhưng mà do là mình thoa kem dưỡng hàng ngày á, khi mà không tẩy tế bào chết 3-4 lần thì mình có cảm giác là kem nó sẽ bị bí tắc ở trong da mình. Cái đó là do cảm giác cá nhân của mình thôi. Nên là mình xin lỗi là mình tẩy tế bào chết hơi bị nhiều. Trong thành phần của em này thì có collagen, có hyaluronic acid, có coconut, sữa ôi rượu là dầu dừa, với lại là có chiết xuất bưởi nữa, thì sẽ vừa tẩy tế bào chết vừa làm sáng da của mình lên luôn. Cái chất của nó không phải là cái loại mà cát toàn là hạt, xong rồi khi mà chà lên da thì nó sẽ hơi rát, hơi đau. Không, em này là nó kiểu sệt, khi mà thoa lên thì nó rất là nhẹ nhàng. Mọi người là mình dùng nên là nó nhìn nó hơi xấu rồi, nó không phải hơi đâu, nó quá xấu rồi. Mình dùng em này cho phần lưng của mình nè, phần 2 cánh tay, cái chỗ mà bị viêm lỗ chân lông, với cả phần nách nữa. Đó, thì mình dùng em này hầu như là mỗi ngày sau bước tẩy tế bào chết. Dạo gần đây thì mình
khá là hạn chế việc dùng sữa tắm, tại vì mình nghĩ là nó không cần thiết nữa. Tiếp theo cũng là một em dùng cho body mà mình nghĩ là khá là nhiều bạn biết. Đây, hình trái tim, đó là Cute For My Wear luôn. Xà phòng hình quả đào dùng cho mông. Đây cũng là viên đầu tiên mà mình dùng, nhưng mà mọi người thấy không, nó mỏng đi rất là nhiều. Mình dùng cũng phải hơn 1 tháng rồi. Ở trong đây nè mọi người, nó có những cái hạt bé như thế này nè. Không biết là mọi người có nhìn thấy được mấy cái hạt bé của nó không? Thì khi mà mình thoa lên vùng bikini và vùng mông của mình á, thì nó vừa tẩy tế bào chết nhẹ nhàng và vừa có những tinh chất làm sáng vùng da mông với lại là da bikini của mình luôn. Mình đã chăm sóc thì mình phải chăm sóc toàn diện hết, chứ mình không có bỏ phần nào được. Những phần khác được chăm sóc nó sẽ tốt lên, còn những phần không được chăm sóc thì nó sẽ bị thâm hay là bị sần sùi, nó không có đẹp á, thì bất công cho những cái phần đó. Rồi, đây là mình vừa mới tắm ra. Thì trước khi làm cái gì làm, mình cũng sẽ đập lotion lên trên da mặt trước để mà cân bằng lại độ ẩm cho da trong vòng 3 phút kể từ khi bước từ nhà tắm bước ra ngoài. Các bước dưỡng da ban ngày của mình thì cũng giống y hệt như ban đêm trước khi đi ngủ thôi, cũng không có gì đặc biệt hơn hết. Chỉ có điều là mình làm nhanh hơn, tại vì ban ngày mình khá là bận, không có nhiều thời gian để mà ngồi lê la giống như là buổi tối trước khi đi ngủ. Dù không có nhiều thời gian nhưng mà mình không có bỏ qua bước nào hết, vẫn cố gắng làm đầy đủ tất cả mọi bước trong chu trình skincare của mình. Đặc biệt là ban ngày thì mình sẽ có thêm bước chống nắng. Cái này mình đã nhấn mạnh với mọi người khá là nhiều lần. Đó là nếu như mà mình không chống nắng bảo vệ da thì những bước dưỡng da khác của mình sẽ trở nên vô nghĩa đó. Còn về các bước dưỡng da body thì sau khi thoa dầu Bioi trị rạn da xong, mình sẽ thoa kem trị viêm lỗ chân lông cho hai bên cánh tay của mình. Rồi sau đó sẽ thoa kem dưỡng trắng sáng da cũng như là dưỡng ẩm cho da. Kem này thoa thấm rất là nhanh, nó không có bị bết dính gây khó chịu, với lại mùi thơm thoang thoảng nên là mình có thể thoa vào ban ngày để mà đi làm luôn. Đây, giới thiệu cho mọi người cái này. Bây giờ là 11h30 tối ở Nhật. Mình tan làm về đến nhà thì rất là đói bụng. Bình thường là mình sẽ ăn, mà ăn đêm á, là mập lắm luôn. Đó, cho nên là mình đã tìm ra giải pháp là mình chuyển qua mình uống cái này. Nó là kiểu sinh tố Superfood Smoothie. Ở trong đây là nó có hạt chia với lại là mix mấy cái trái cây, rau củ này kia vào á. Mình sẽ pha 2 muỗng này với lại là sữa đậu nành chuối. Mà sữa đậu nành này là cũng calorie là calo ốp 50%. Mình phải tìm cách để cái bụng của mình nó không kêu réo nhưng mà vẫn không có bị mập. Mấy cái loại superfood này nè, nó không chỉ làm cho mình cảm thấy no bụng, mà nó còn giúp đào thải chất độc, đào thải mỡ ở trong cơ thể của mình nữa. Nó giúp detox á, thanh lọc cơ thể mình. Nên là uống cái này rất là tốt. Lúc mà mình đói á, là mình chắc chắn mình sẽ nghĩ là thôi mập thì chịu chứ bây giờ phải ăn thôi. Đó, nên là mình chuyển qua uống cái này. Còn bây giờ mình sẽ dẫn mọi người đi siêu thị cùng với mình. Trước khi vào thì mình sẽ xịt cồn diệt khuẩn cho tay. Tại sao lại dẫn mọi người đi siêu thị? Tại vì mình muốn cho mọi người biết là mình đã ăn uống như thế nào để giữ gìn sức khỏe, cũng như là giảm được cân nặng trong thời gian qua ha. Mình luôn mua trái cây trữ sẵn ở nhà để mỗi khi buồn miệng là ăn. Thay vì ăn vặt thì mình sẽ ăn nho, ăn cam, quýt, ăn hồng. Và một điều không thể bỏ qua nữa đó là ăn rau mỗi ngày nha mọi người. Lúc nào cũng phải có màu xanh lá cây ở trong bữa ăn của mình. Mình làm rau luộc đơn giản thôi cũng được nữa. Đó, ngoài ra thì mình sẽ ăn salad. Salad thì người ta có làm sẵn một túi như thế này nè. Mình chỉ việc mua về trộn với nước sốt cái là ăn được luôn, không có mất thời gian để mà làm. Mình luôn uống một bình nước lọc 2 lít như thế này mỗi ngày. Tránh xa các loại nước trái cây, sữa, nước ngọt có ga vân vân. Đặc biệt là mình đã uống trà này. Mọi người có thể mua trà này uống, nó hỗ trợ rất tốt cho quá trình giảm cân của mình. Mình sẽ nói kỹ hơn khi mà làm video quá trình giảm cân của mình sau ha.
tiếp theo là việc tập luyện. Thì thật ra là mình là một người khá là lười, mình không có siêng tập đâu. Nhưng mà hôm nào đẹp trời rảnh rỗi thì mình cũng trải thảm ra làm vài ba động tác. Vì mình muốn là không chỉ giảm cân không, mà mình còn giảm được mỡ thừa ở những vùng tích trữ mỡ, giống như là bụng, bắp đùi, chân, hai cánh tay. Đó, rồi chắc là video này sẽ kết thúc tại đây. Mình hy vọng là sau video thì mọi người sẽ dành nhiều thời gian hơn cho việc chăm chút bản thân mình ha. Rồi vậy nha, bye bye.